Giải mã nhà Tần, tập 1, trỗi dậy. Năm 381 trước công nguyên, giữa tang lễ của vua nước Sở, khi cả triều đình đang quỳ bên linh cữu, hàng trăm mũi tên bất ngờ xé toạc không khí. Chúng nhắm vào một người duy nhất. Người đó là nhà cải cách vĩ đại nhất mà nước Sở từng có, người vừa mới biến Sở thành một cường quốc. Còn những kẻ đang dương cung bắn ông chính là đám quý tộc của cái nước mà ông vừa cứu. Biết mình không còn đường thoát, ông là một điều cuối cùng, một điều lạnh gáy. Ông lao đến, ôm chặt lấy thi thể của nhà vua vừa băng hà, để những mũi tên nhắm vào mình cũng trúng luôn vào thi thể tiên vương. Theo luật nước Sở, xâm phạm thi thể vua là tội tru di. Đòn trả thù sau khi chết ấy đã kéo theo hơn 70 dòng họ quý tộc bị bay màu. Nhưng cuộc cải cách của ông thì chết ngay cùng ông trong đêm đó. Hãy nhớ thật kỹ công thức dẫn đến cái kết bi thảm của người đàn ông này. Bởi vì 25 năm sau, ở một nước khác, nghèo hơn, bị khinh bỉ hơn, nằm tận rìa phía tây của thiên hạ, một người đàn ông khác sẽ thực hiện lại đúng công thức ấy, cùng một ý tưởng, cùng một kẻ thù là tầng lớp quý tộc. Nhưng lần này, nó không chết. Lần này, nó nuốt trọn cả Trung Hoa. Câu hỏi của chúng ta hôm nay chỉ có một. Cùng một công thức, vì sao ở nước Sở nó chết theo nhà cải cách, còn ở nước Tần nó lại đẻ ra đế chế đầu tiên của Trung Hoa? Nói cách khác, tại sao lại là Tần, mà không phải bất kỳ nước nào trong 6 nước còn lại? Một cường quốc đã sa sút. Để hiểu vì sao công thức chết ở nước Sở lại sống ở nước Tần, trước hết ta phải hiểu Tần thực sự là gì vào thời điểm đó. 3 thế kỷ trước, Tần từng là một cường quốc thật sự. Tổ tiên của họ, Tần Mục Công, là một trong ngũ bá, 5 vị bá chủ lấy lừng nhất thời Xuân Thu, người đã mở mang bờ cõi về phía Tây và khuất phục các bộ tộc du mục. Đó là thời Hoàng Kim. Nhưng Hoàng Kim đã tắt từ lâu. Gần 100 năm sau đó, nước Tần chìm trong cái mà sử sách gọi là loạn chính. Hết đời vua này đến đời vua khác bị phế truất, bị bức tử, bị giết trong những cuộc tranh giành ngôi báu. Có vị vua bị ép phải tự sát, có vị vua lên ngôi khi còn là một đứa trẻ, rồi bị giết cùng với mẹ mình. Một quốc gia mà đến cái ngai vàng còn không giữ nổi thì lấy đâu ra sức mạnh. Và trong lúc Tần mải tự sâu xé mình, phương Đông đã bỏ xa họ. Nước Ngụy, bá chủ mới của Trung Nguyên, quốc gia cải cách sớm nhất, kéo quân sang, đánh cho Tần tơi tả, rồi chiếm mất vùng Hà Tây màu mỡ ở phía tây sông Hoàng Hà. Tần bị đẩy lùi về sau con sông Lạc, mất luôn cánh cửa phía đông của mình. Và đây là chi tiết mà lịch sử như cố tình sắp đặt. Người chỉ huy đại quân đánh chiếm Hà Tây cho nước Ngụy, không ai khác, chính là Ngô Khởi. Đúng vậy, người đàn ông về sau sẽ gục xuống dưới mưa tên ở nước Sở. Cùng một con người, từng là nỗi khiếp sợ của Tần, rồi chết bởi chính công thức mà nước Tần về sau sẽ dùng để báo thù. Từ đó, trong mắt các nước Trung Nguyên, Tần chỉ là một xứ nửa mọi rợ nơi biên viễn. Khi chư hầu mở hội minh bàn việc thiên hạ, họ không thèm mời Tần. Ngồi cùng bàn với Tần bị coi là tự hạ thấp mình. Đó là nước Tần vào năm 361 trước công nguyên. Nghèo, bị khinh, bị dồn tới sát chân tường. Và từ cái điểm tận cùng ấy đến ngày nó nuốt trọn cả 6 nước còn lại, chỉ mất khoảng 140 năm. Chuyện gì đã xảy ra trong 140 năm đó? Nó bắt đầu vào đúng năm 361 ấy, khi cái ngai vàng trông trên kia được trao vào tay một chàng trai 21 tuổi. Chương 1, vị vua và tấm chiếu nhận nhục. Việc đầu tiên vị vua trẻ ấy làm khi lên ngôi không phải là tuyên chiến để rửa nhục, mà là công khai thừa nhận nỗi nhục đó trước mặt cả thiên hạ. Tên ông là Tần Hiếu Công. 21 tuổi, ông thừa kế một đất nước gần như dưới đáy. Nhưng khác với những người tiền nhiệm, ông có trong tay 2 thứ. Thứ nhất là một nền móng đã được dọn sẵn. Cha ông, Tần Hiến Công, từng phải lưu vong gần 30 năm ở chính nước Ngụy. Ở đó, ông tận mắt chứng kiến một quốc gia trở nên hùng mạnh nhờ cải cách như thế nào. Khi trở về giành lại ngai vàng và chấm dứt loạn chính, Hiến Công đã lặng lẽ bắt tay vào việc bãi bỏ hủ tục chôn người sống theo vua, rời đô, lập sổ hộ khẩu. Ông chưa kịp đi xa, nhưng ông đã cày xới xong mảnh đất. Hiếu Công là người thừa hưởng thửa ruộng đã sẵn sàng cho hạt giống. Thứ hai, và đây mới là điều thực sự hiếm ở một bậc đế vương, Hiếu Công dám nhìn thẳng vào sự thật. Thay vì che giấu sự yếu kém của nước mình, ông ban ra một mệnh lệnh đi vào lịch sử, Chiêu Hiền lệnh. Trong đó, ông không hô hào, không khoác lác. Ông nhắc lại vinh quang xưa của Mục Công, rồi thẳng thắn thừa nhận sự hèn kém của các đời sau và nỗi ô nhục mất đất Hà Tây. Rồi ông đưa ra một lời hứa chấn động cả thời đại: bất kỳ ai, người Tần hay người ngoại quốc, nếu có kế sách làm cho Tần mạnh trở lại, ông sẽ phong làm quan lớn và chia đất cho. Hãy dừng lại một nhịp ở chi tiết đó. Chia đất. Với một vị vua thời ấy, đất đai là quyền lực, là dòng máu, là tất cả. Vậy mà Hiếu Công sẵn sàng cắt nó ra để đổi lấy một bộ óc, kể cả bộ óc của một kẻ dưng đến từ một nước xa lạ. Đây chính là hạt giống của toàn bộ câu chuyện.
Trong khi 6 nước kia khư khư giữ quyền lực trong tay dòng dõi quý tộc của mình, thì Tần mở toang cửa, gọi mời nhân tài của cả thiên hạ. Tấm chiếu ấy được sao đi chép lại, truyền khắp các nước. Và ở nước Ngụy, nó rơi vào tay đúng một người đang thất trí, một kẻ mà cả nước Ngụy vừa vứt bỏ. Chương 2. Canh bạc của kẻ bị vứt bỏ. Sai lầm đắt giá nhất trong lịch sử nước Ngụy không phải là một trận thua, đó là một lời khuyên bị đem ra cười nhạo. Người đàn ông ấy tên là Vệ Ưởng, về sau người đời gọi là Thương Ưởng. Ông ta chỉ là một môn khách, một kẻ ăn nhờ ở đậu trong phủ tướng quốc nước Ngụy. Nhưng vị tướng quốc giả đã nhìn ra thứ gì đó ở ông ta. Trên giường bệnh, sắp lìa đời, ông cụ nắm tay vua Ngụy và nói một câu kỳ lạ: bệ hạ hoặc là dùng Vệ Ưởng làm tướng quốc, giao cả nước cho hắn, hoặc là giết hắn ngay, tuyệt đối đừng để hắn bước ra khỏi biên giới nước Ngụy. Vua Ngụy nghe xong thì cười. Một môn khách quèn, chưa có chút danh phận gì, dùng thì quá lố, mà giết thì buồn cười. Nhà vua không làm cả hai, ông để Vệ Ưởng ra đi, và Vệ Ưởng đi thẳng sang Tần. Nhưng khoan đã, vì sao lại là Tần? Vệ Ưởng đâu chỉ có một lựa chọn. Tề giàu hơn nhiều, Sở thì rộng lớn hơn, và cả hai đều văn minh, thịnh vượng hơn hẳn cái xứ biên viễn bị coi là mọi dợ kia. Một người ôm mộng lớn, lẽ ra phải tìm đến nơi phồn hoa nhất. Vậy tại sao ông lại chọn đúng nơi bị khinh rẻ nhất? Bởi vì Vệ Ưởng nhìn ra một điều mà gần như không ai thấy. Thứ trong đầu ông không phải vài ba chính sách chắp vá, mà là đập bỏ toàn bộ trật tự cũ để xây lại từ con số không. Và một kế hoạch tàn khốc như thế chỉ có thể sống sót ở một nơi mà trật tự cũ đã quá mục ruỗng, không còn đủ sức bóp chết nó. Ở Tề, ở Sở, nơi quý tộc giàu có, gốc rễ ăn sâu hàng trăm năm, người ta sẽ nghiền nát ông trước khi ông kịp bắt đầu, y hệt như số phận của Ngô Khởi. Nhưng ở Tần thì khác, một đất nước nghèo, tuyệt vọng, và có một vị vua vừa công khai tuyên bố sẵn sàng cắt cả đất đai để đổi lấy sức mạnh. Với Vệ Ưởng, tấm chiếu nhận nhục của hiếu công không đơn thuần là một lời mời làm quan. Nó là tín hiệu cho thấy ông đã tìm ra mảnh đất duy nhất trong thiên hạ đủ trống trải và đủ liều lĩnh để gieo hạt giống điên rồ của mình. Sử ký chép rằng ông ta xin yết kiến Tần Hiếu Công 3 lần. Lần đầu, ông nói về đạo trị nước của các bậc đế vương thời thượng cổ. Vua Tần ngồi nghe, ngủ gật. Lần thứ hai, ông nói về vương đạo, về nhân nghĩa. Vua vẫn hứng hở. Đến lần thứ ba, Vệ Ưởng đổi giọng hoàn toàn. Ông nói về bá đạo, làm cho nước mạnh lên bằng luật pháp sắt thép, thưởng phạt nghiêm minh, dồn toàn bộ sức dân vào hai việc: cày ruộng và đánh trận. Lần này, sử chép, vua Tần mê mải nhích chiếu ngồi lại gần hơn, nghe suốt mấy ngày không chán. Cuộc gặp gỡ định mệnh đã diễn ra. Một vị vua khát khao thay đổi đến cháy bỏng, và một bộ óc chỉ chờ một nơi đủ trống để thi triển. Bởi vì thứ Vệ Ưởng sắp cài đặt vào nước Tần không phải là một chính sách, đó là một hệ điều hành hoàn toàn mới. Chương 3. Hệ điều hành Thương Ưởng. Cuộc cải cách vĩ đại nhất thời chiến quốc bắt đầu bằng một cây cột gỗ. Thương Ưởng cho dựng một cây cột gỗ ở cổng chợ phía nam kinh đô, rồi ra thông báo ai vác được cây cột này sang cổng phía bắc sẽ được thưởng vàng. Dân chúng bảo nhau đây chắc là trò đùa, chẳng ai buồn động vào. Thương Ưởng bèn nâng mức thưởng lên 50 lạng vàng. Cuối cùng có một người liều thử. Ông ta vác cột đi và được trả vàng ngay tại chỗ, đúng như lời hứa. Cây cột đó chẳng đáng bao nhiêu, nhưng thứ Thương Ưởng thực sự mua bằng 50 lạng vàng là món hàng đắt nhất mà một nhà nước có thể sở hữu. Niềm tin rằng luật đã nói ra thì nhất định sẽ làm. Trên nền tảng niềm tin đó, ông dựng lên 3 trụ cột. Trụ cột thứ nhất là 20 bậc quân công. Từ nay, con đường thăng tiến ở nước Tần chỉ có một: lập chiến công trên chiến trường. Cứ một đầu quân địch đổi lấy một bậc quân công, kèm theo ruộng đất và nhà cửa, bất kể ai, bất kể anh ta xuất thân là con nhà nào. Ngược lại, quý tộc nếu không lập được quân công thì mất sạch đặc quyền cha truyền con nối. Lần đầu tiên trong lịch sử, một người nông dân bần cùng nhất cũng có một con đường rõ ràng để đổi đời. Nếu Tần là một hệ điều hành, thì đây chính là hệ thống lên cấp, giết một kẻ địch lên một level, phần thưởng là ruộng và nhà. Cả một quốc gia được biến thành người chơi. Trụ cột thứ hai là chế độ liên tọa. Dân được chia thành từng nhóm 5, 10 hộ, và các hộ phải giám sát lẫn nhau. Một nhà phạm tội mà nhà bên cạnh biết nhưng che giấu thì bị xử cùng tội. Chỉ bằng một điều luật, Thương Ưởng biến toàn bộ xã hội thành một mạng lưới tai mắt tự canh chừng chính nó. Trụ cột thứ ba, cả nước chỉ còn lại đúng 2 nghề: sản xuất và chiến đấu. Trọng nông, ức thương. Ai lười biếng, ai buôn bán làm giàu mà bỏ ruộng có thể bị bắt làm nô lệ. Nước Tần được tinh giản lại thành một cỗ máy duy nhất chỉ làm 2 việc: tạo ra lương thực và tạo ra chiến binh. Nhưng câu hỏi đặt ra là luật này áp lên ai? Chỉ dân thường thôi sao? Không. Khi gây cả thái tử, người thừa kế ngai vàng, cũng phạm luật. Không thể xử đẹp thái tử. Thương Ưởng làm điều chưa ai dám. Ông trừng phạt 2 vị thầy dạy của thái tử,
một người bị bay mũi. Thông điệp gửi đi toàn thiên hạ rõ ràng đến lạnh người. Ở nước Tần, luật đứng trên cả hoàng tộc. Hệ thống này thậm chí không chỉ quản con người, nó quản cả đồ vật, vũ khí do các xưởng Tần chế tạo được khắc tên người thợ lên đó, để nếu thanh kiếm gãy giữa trận, người ta có thể truy ngược ra xưởng nào, thợ nào và trừng phạt, kiểm soát chất lượng và truy xuất trách nhiệm. Hơn 2.200 năm trước, cỗ máy đã lắp xong, giờ là lúc xem nó ra chiến trường. Chương 4. Đội quân Hổ Lang và một nước đã thử rồi thất bại. Sử sách chép một chi tiết khiến các nước láng giềng rợn người. Dân Tần nghe tin sắp có chiến tranh thì mừng rỡ, như người đang đói nghe thấy mùi cơm. Vì sao lại có thể như vậy? Bởi vì với một người lính Tần, mỗi cái đầu của kẻ địch không phải là một cái đầu, nó là một suất đổi đời, là ruộng, là nhà, là một bậc quân công cho cả dòng họ. Chiến tranh với người nghèo nước Tần chính là kỳ thi đổi đời duy nhất mà họ có. Nhưng hãy khoan coi họ chỉ là những cỗ máy giết chóc. Các nhà khảo cổ đã tìm được trong một ngôi mộ cổ những thẻ tre ghi lại thư của hai anh em lính Tần bình thường, tên là Hắc Phu và Kinh. Nó nằm trong số những lá thư gia đình xưa nhất còn sót lại của Trung Hoa. Và họ viết gì trong đó? Không phải về vinh quang hay chiến công. Họ xin mẹ gửi thêm ít tiền và vải để may áo. Họ hỏi thăm chuyện nhà, nhiên liệu vận hành cỗ máy chiến tranh đáng sợ nhất lịch sử. Hóa ra là những đứa con vẫn còn mẹ đang chờ ở nhà. Cỗ máy ấy nhanh chóng chứng minh sức mạnh của mình. Tần đánh bại chính nước Ngụy, chiếm lấy vùng đất Hà Tây chủ phú. Nước Ngụy, cái nước đã từng cười nhạo và vứt bỏ Thương Ương. Các nước bắt đầu gọi Tần bằng một cái tên mới, Hổ Lang Chi Quốc, nước của hùm sói. Thái độ dành cho Tần đã đổi từ khinh bỉ sang khiếp sợ. Và đến đây, chắc hẳn bạn đang nghĩ đúng câu hỏi mà bất cứ ai cũng sẽ hỏi. Nếu công thức này lợi hại đến thế, tại sao 6 nước kia không sao chép lại? Câu trả lời là có một nước đã thử, và họ thử trước cả Thương Ương. Bạn còn nhớ người đàn ông gục xuống dưới mưa tên ở đầu video chứ? Ông tên là Ngô Khởi. 25 năm trước cuộc cải cách ở Tần, nước Sở đã mời ông về, và chớ trêu thay, ông cũng là một nhân tài từng bị nước Ngụy vứt bỏ. Được vua Sở Điệu Vương hậu thuẫn, Ngô Khởi thi hành một cuộc biến pháp gần như cùng công thức với Thương Ương sau này. Quý tộc nào đã 3 đời không lập công thì bị cắt bổng lộc, các thế gia bị đẩy đi khai hoang. Nhưng Sở không phải là Tần. Sở là nước có tầng lớp quý tộc mạnh nhất thời chiến quốc, các họ Khuất, Cảnh, chiêu nắm quyền lực khổng lồ. Nên ngay khoảnh khắc vị vua đỡ đầu ông vừa nhắm mắt, đám quý tộc lập tức ra tay. Và bạn đã thấy kết cục ấy rồi. Trong trận mưa tên giữa tang lễ, người chết và luật chết theo. Sở lại trở về là một liên minh lỏng lẻo của các thế gia. Và đây chính là chìa khóa giải mã cả câu chuyện. Biến pháp về bản chất là một lời tuyên chiến với tầng lớp quý tộc. Ở một nước mà quý tộc quá mạnh như Sở, cuộc cải cách sẽ chết ngay khi vị vua đỡ đầu nó nhắm mắt. Tần cài đặt được hệ điều hành mới không phải vì người Tần thông minh hơn người Sở, mà vì Tần nghèo và bị khinh đến mức không tồn tại một thế lực nào đủ mạnh để chống lại. Điểm yếu tưởng chừng nhục nhã nhất của Tần, hóa ra lại chính là lợi thế lớn nhất. Nhưng nếu cải cách luôn chết theo người đỡ đầu nó, thì năm 338 trước công nguyên, khi Tần Hiếu Công qua đời, chuyện gì đã xảy ra với Thương Ương? Chương 5. Chết bởi luật của chính mình. Năm 338 trước công nguyên, một đêm mùa đông, một người đàn ông gõ cửa quán trọ ven đường, xin ngủ nhờ qua đêm. Ông ta đang chạy trốn, dù chỉ mới hôm trước thôi, ông còn là người quyền lực thứ hai của cả nước Tần. Chủ quán lắc đầu, luật thương quân, chứa người không có giấy tờ tùy thân, chủ quán bị chém, và người đàn ông đứng chết lặng trong bóng tối, bởi cái điều luật vừa đẩy ông ra ngoài đêm lạnh để chờ chết, do chính tay ông viết ra. Người đàn ông đó chính là Thương Ương. Chuyện đã xảy ra thế này. Tần Hiếu Công mất, người lên ngôi chính là vị vua trẻ từng bị Thương Ương làm nhục qua chuyện hai người thầy. Mối hận ấy chưa bao giờ nguôi. Đám quý tộc bị cải cách tước đoạt đặc quyền lập tức vây lấy nhà vua, tố cáo Thương Ương mưu phản, và ông phải bỏ chạy trong chính cái mê cung do mình dựng nên. Không một quán trọ nào dám chứa ông vì luật của ông. Ông chạy sang Ngụy, nhưng Ngụy vẫn còn nhớ mối nhục Hà Tây, đuổi thằng ông về. Đường cùng, ông liều khởi binh chống lại và thất bại. Kết cục của người quyền lực thứ hai nước Tần là bị xử sa liệt, một trong những hình phạt tàn khốc nhất thời đó, và cả dòng họ bị diệt. Nhưng đây mới là điểm giải mã quan trọng nhất của cả tập phim. Vị vua mới giết Thương Ương, nhưng ông ta giữ nguyên vẹn từng điều luật của Thương Ương. Hãy đặt hai bức tranh cạnh nhau. Ở nước Sở, Ngô Khởi chết và luật pháp chết theo ông. Ở nước Tần, Thương Ương chết nhưng luật pháp của ông vẫn sống. Cùng một số phận bi thảm cho nhà cải cách, nhưng hai kết cục hoàn toàn trái ngược cho cuộc cải cách. Điều đó có nghĩa là gì? Nghĩa là ở nước Tần, đến lúc này, hệ thống đã sống độc lập với con người. Nó không còn cần cha đẻ của nó nữa.
Nó thậm chí có thể nghiền nát cả cha đẻ của nó mà vẫn chạy đều. 100 năm sau khi Thương Ưởng chết, bộ luật ấy vẫn vận hành trơn tru và Tần vẫn tiếp tục nuốt dần đất đai của các nước cho tới trận Trường Bình, khi theo sử ký, hàng chục vạn hàng binh nước Triệu bị chôn sống trong một ngày. Vậy tại sao suốt ngần ấy năm không nước nào đánh quỵ được Tần? Có hai lý do. Thứ nhất là địa lý. Tần nằm sau Ải Hàm Cốc, một hẻm núi độc đạo, chỉ một cửa để vào. Và sau khi chiếm được vùng Ba Thục màu mỡ, Tần có thêm một vựa lúa khổng lồ nằm an toàn sau lưng. Như một chiếc hộp sắt, Tần có thể thua 10 trận mà vẫn còn nguyên đất nước, còn 6 nước kia chỉ cần thua một trận lớn là mất luôn kinh đô. Lý do thứ hai, 6 nước biết rằng cách duy nhất để sống sót là liên minh lại, kế hợp tung. Họ đã nhiều lần cùng nhau kéo quân đánh Ải Hàm Cốc, và lần nào cũng tan rã, vì nghi kỵ lẫn nhau, vì Tần khôn khéo tung tiền mua chuộc, ly gián từng nước một. Sự thật cay đắng là kẻ thù lớn nhất của 6 nước chưa bao giờ là Tần, kẻ thù lớn nhất của họ là chính nhau. Đánh trực diện không xong, liên minh cũng tan. Thế là nước yếu nhất trong 7 nước nghĩ ra một kế thứ ba, hiểm độc hơn nhiều: phá Tần từ bên trong. Chương 6. Điệp vụ Trịnh Quốc. Kế hoạch của nước Hàn nghe qua thì thông minh đến tuyệt vời. Muốn hạ gục một cỗ máy, hãy tặng cho nó một dự án đốt tiền. Khoảng năm 246 trước công nguyên, Hàn, nước nhỏ và yếu nhất, nằm sát ngay cạnh Tần, cử sang Tần một kỹ sư thủy lợi bậc thầy tên là Trịnh Quốc. Nhiệm vụ bí mật của ông là thuyết phục Tần đào một con kênh khổng lồ nối sông Kinh với sông Lạc, dài hơn 100 cây số. Người Hàn gọi đây là kế làm Tần mệt, một công trình ngốn nhân lực và của cải đến mức Tần sẽ kiệt sức, không còn hơi đâu mà đánh Hàn nữa. Nhưng giữa chừng, âm mưu bị bại lộ, Trịnh Quốc bị bắt, đối mặt với án tử, và ông đã nói một câu biện hộ đi vào lịch sử: đại ý, nếu giết tôi bây giờ, các ngài đúng là đã phá được âm mưu của nước Hàn, nhưng nếu để tôi đào cho xong con kênh này, thì nước Tần sẽ được hưởng lợi muôn đời. Người quyết định số phận của Trịnh Quốc là một vị vua Tần còn rất trẻ, tên Doanh Chính, người mà sau này cả thế giới biết đến với danh hiệu Tần Thủy Hoàng. Và ông đã là một điều lạnh lùng đúng chất hệ điều hành Tần. Ông không quan tâm Trịnh Quốc là điệp viên hay không, ông chỉ quan tâm con kênh có lợi hay không. Ông cho đào tiếp. Vụ án này suýt nữa đã khiến Tần trục xuất toàn bộ nhân tài ngoại quốc trong cơn nghi ngờ. Nhưng một người nước ngoài khác, Lý Tư, dâng lên một bức thư can gián nổi tiếng, nhắc nhở vua rằng chính những người ngoại quốc đã làm nên nước Tần, và Tần giữ lại cái chính sách đã làm nên tất cả, thu nạp nhân tài của cả thiên hạ. Con kênh hoàn thành, nó biến vùng đất mặn cằn cỗi của Quan Trung thành một vựa lúa mênh mông, theo sử ký, tưới cho khoảng 4 vạn khoảnh ruộng, khiến vùng này không còn năm nào mất mùa. Cỗ máy Tần, vốn đã có luật thép và quân hùm sói, giờ có thêm một nguồn lương thực gần như vô tận. Và đây là khoảnh khắc bạn sẽ muốn kể lại cho người khác. Năm 246 trước công nguyên, nước Hàn cử một điệp viên sang phá Tần. Năm 230 trước công nguyên, Hàn trở thành nước đầu tiên trong 6 nước bị Tần xóa sổ khỏi bản đồ. Và đội quân tiến vào diệt Hàn, ăn lương thực gặt từ chính con kênh mà điệp viên của Hàn đã xây nên. Con kênh đó, cho đến tận ngày nay, vẫn mang tên ông, kênh Trịnh Quốc, được đặt theo tên người điệp viên thất bại vĩ đại nhất trong lịch sử. Đến đây, cỗ máy Tần đã có tất cả: một bộ luật hoàn hảo, một đội quân khát chiến công, và một vựa lúa vô tận. Dường như không còn gì trên đời có thể cản nổi nó nữa, đúng không? Kết. Vậy hãy trả lời cho xong câu hỏi mà chúng ta đã đặt ra từ đầu: tại sao lại là Tần, mà không phải 6 nước còn lại? Nó không phải vì người Tần thiện chiến hơn, hay dân tộc Tần cao quý hơn. Sự thật ngược lại, Tần khởi đầu là kẻ bị khinh bỉ nhất. Tần chiến thắng vì nó là nước làm triệt để nhất một điều, để luật pháp đứng trên con người, trên cả quý tộc, trên cả thái tử, trên cả chính cha đẻ của bộ luật ấy, và vì nó là nước dám đi xa nhất trong việc trao vận mệnh quốc gia vào tay những người ngoại quốc. Thương Ưởng người nước Vệ, Trịnh Quốc và Lý Tư, tất cả đều là kẻ mà quê hương của họ hoặc các nước khác đã coi thường và vứt bỏ. 6 nước kia, xét cho cùng, không thua Tần. Họ thua chính những nhân tài mà họ đã cười nhạo và ném đi. Ngụy vứt bỏ Thương Ưởng, rồi mất Hà Tây vào tay ông. Hàn phái Trịnh Quốc đi phá Tần, rồi bị xóa sổ bằng chính con kênh của ông. Bài học ở đây vượt xa khỏi thời chiến quốc. Đôi khi điểm yếu lại chính là lợi thế, khi ta biết áp dụng đúng chiến lược. Hệ thống mạnh hơn cá nhân, và kẻ coi thường nhân tài sẽ phải trả giá bằng cả một quốc gia. Nhưng cỗ máy hoàn hảo ấy có một điểm mù chết người. Nó được thiết kế để chỉ biết tiến và không bao giờ biết dừng. Nó có chân ga nhưng không có phanh. Và khi cỗ máy ấy đã nuốt xong toàn bộ Trung Hoa, nó quay đầu về phương Nam. Ở đó, lần đầu tiên trong 140 năm, nó đâm phải một dân tộc không chịu chơi theo luật của nó, một dân tộc sau những dãy núi,
với một tòa thành xoáy ốc và một thứ vũ khí mà quân Tần chưa từng thấy bao giờ. Dân tộc đó đã chặn đứng cỗ máy Tần bằng cách nào? Chuyện đó chúng tôi đã kể trong video về cổ loa và nỏ thần. Bạn có thể xem ngay trên màn hình. Còn cỗ máy Tần sẽ vươn tới đỉnh cao ra sao và vết nứt đầu tiên xuất hiện từ đâu? Hẹn gặp lại ở tập 2.